Chúc mọi người một ngày mới vui vẻ nè. Xin bye bye. Mi gió của chú. Bà biết mồm bà dơ lên, bà chỉ mi gió ở ngoài thôi. Rồi Sumi biểu diễn siết cho cô chú coi nè. Đâu, đầu kia con, đứng đầu kia. Bên kia, đứng bên kia, đúng rồi. Đúng rồi. Yes. Rồi Sumi biểu diễn siết cho cô chú coi nè. Con làm đi. Con mặc áo đi. Sumi mặc áo đi. Mặc vô, nhanh lên. Mặc vô. Phá, sáng giờ phá hả rồi. Đó, cô chú coi Sumi mặc nè. 1, 2, 3. Ôi trời, ôi trời, ôi trời, ôi trời ơi. Công chúa. Áo. Đấy, con chỉ biểu diễn thôi cô chú ạ. Thấy chưa? Con chỉ biểu diễn thôi, con cởi ra ngay. Thế thôi. Mặc làm gì hả? Giờ đi tới giờ ăn rồi con. Tới giờ ăn rồi. Mặc áo khác ngồi ở trong nhà à? Tới giờ ăn rồi. Thôi treo áo lên cho mẹ đi. Buồn ngủ quá mọi người ạ. Vừa mới ngủ dậy xong. Bây giờ mẹ Hà đang tắm rửa gội đầu. Hôm qua đi làm về trễ, chưa có kịp tắm rửa gội đầu gì hết. Hùng thì đang suy nghĩ không biết là nên ăn cái gì vào buổi sáng. Sư mình nhỉ? Này con lợn sư mì ở nhà với bố. Pấm bố. Thôi, không làm mất thời gian của mọi người nữa. Bây giờ hôm nay Hùng sẽ giới thiệu mọi người cách làm chicken nugget tại nhà. Đây. Thì mọi người chỉ cần chuẩn bị gà sống, mọi người trộn với bột, hoặc là Hùng mua cái loại này. Đây, mọi người coi nhé. Cái loại này thì gần giống như kiểu chicken nugget ấy. Xong mọi người chỉ cần bỏ vào cái lò không dầu này, mọi người nướng khoảng tầm 15 đến 20 phút thôi. Rồi, bây giờ mình sẽ cắt ra nhé. Ở bên đây á, Hùng thấy được một cái là người ta lười nấu ăn á, thế nên tạo ra rất là nhiều những cái loại mà đồ ăn sẵn là làm dễ hơn. Ở Việt Nam á thì thường là các bà, các mẹ sẽ ở nhà và chịu khó nấu ăn hơn. Thì chỉ là những cái công thức mà nấu ăn từ những cái đồ ăn mà còn tươi sống á mọi người. Còn ở bên này á, thì chủ yếu là những cái đồ mà ăn sẵn như thế này, xong mình về mình chỉ cần sơ chế thôi. Đây mọi người nhìn đó, một bát gà như này. Xong rồi bây giờ mình sẽ cắt hai cái gói sốt này vô. Đó. Rồi mình sẽ tưới hai cái gói sốt này vô. Sốt mật ong với tỏi mọi người. Hùng thích ăn nhất là mật ong với tỏi. Xong sau đó là barbecue. Lấy một đôi đũa để trộn nó lên. Mọi người biết vì sao Hùng phải mua cái Hùng phải chuyển cái lò nướng ra ngoài kia không? Tại vì Hùng phải chuyển ra ngoài đấy vì cái điện ở cái khu Banana hả? Thôi con đi ra con chơi đi nhá. Bố nấu ăn một chút, bố nói chuyện với cô chú một chút, xong bố ra bố chơi với Sumi nhá. Bố để ở đây thôi. Tại vì thứ nhất là ở trong cái bếp ấy nó mới có cái máy hút mọi người ạ, thì nó sẽ hút lên, không có bị khói bụi gì hết á. Còn ở ngoài này Hùng bật đó thì nó sẽ bị khói. Sẽ quay cho cả nhà coi. Mình sẽ sắp xếp vào. Mọi người thông cảm nhé, tại vì bếp vẫn còn khá là bừa bộn. Đây. Bây giờ mình sẽ bỏ nó vào trong đây. Gì vậy con? Hầm cái gì? Mắm hầm làm sao? Hả? Làm sao? Đó mọi người thấy. Nó có tổng cộng là hình như là 20 miếng mọi người. Có một số bạn
có chia sẻ là có cái máy của một chị nào đó cũng làm YouTube cũng chia sẻ đó, tốt hơn loại này thì mọi người nên cũng khi mà mọi người ra siêu thị mua, mọi người nên để ý là sẽ có những cái loại mà nó có thể nó đảo tốt hơn như nào á, thì mọi người mua, chứ đừng có thấy nhà Hùng dùng loại này xong mua loại này, cứ ra đó hỏi người ta mọi người, xong rồi mình phải dùng thử trực tiếp để xem là mình phù hợp với cái loại máy nào á. Nhà Hùng thì tại lỡ mua rồi, thực ra thì trả lại cũng trả lại được thôi để đổi, nhưng mà Hùng ngại lắm. Tính Hùng mua đồ Hùng ngại khi đổi chát lắm. Đấy, bây giờ mình sẽ đóng nắp lại và sẽ bấm nút. Đó, mọi người thấy không? Đây. Đấy, bây giờ nó cứ quay quay như vậy đó, thấy không? Rồi. Bây giờ Hùng sẽ ra Hùng quay cái thời tiết ở bên ngoài cho mọi người coi trong lúc chờ đợi. Ôi ơi, cái gì? Đâu? Đây, cho mọi người coi. Đây là từ cửa sổ nhà Hùng nhìn xuống đó. Đối diện đó là cái phòng tập fitness, và bên ngoài đó là đường chính đó, mọi người thấy không? Đường bên đường đó. Tất cả đều phủ tuyết trắng xóa. Ôi, dã man quá. Ồ, hôm nay nhiều tuyết quá. Hùng đang định đi chơi ấy, mà xe của Hùng lại còn chưa có lốp mùa đông cơ. Kiểu cũng tiết kiệm, xong mà đợt vừa rồi tưởng là phải thay xe, thay lên xe lớn nhưng mà chưa có thay được, thế là cũng chưa có mua bánh mùa đông của cái xe nhỏ này nữa. Đấy, mọi người coi tuyết nó trắng xóa, nó phủ như thế này, ghê vậy đó. Gỡ vào tay hay gỡ vào tay? Trời ơi, có biết không mà. Xin chào cả nhà. Cả nhà xin chào mọi người nè. Đây, bây giờ đồ ăn đã xong đây rồi. Xin chào cô chú. Xin chào cô chú đi con. Xin mày cũng đây, hôm nay ngồi ăn luôn. Đây chính là thành phẩm đây mọi người. Đây mình sẽ lấy nét vào đây cho mọi người coi đó. Mọi người thấy không? Thổi đi, thổi đi. Mọi người thổi đi chứ ăn nóng lắm á. Thổi đi. Yes. Bây giờ con. Bố lấy con tờ giấy, lấy con tờ giấy con. Trong lúc mà đợi cái này chín Hùng cũng tranh thủ Hùng tắm được rồi. Thế là cả nhà nó sạch sẽ. Giấy đấy, của con đây, của con đây. Đây, nhá. Bố cho con một miếng nữa. Một miếng nữa. Rồi im. Thôi mời cả nhà ăn sáng với nhà Hùng nhé. Ăn sáng khác hẳn với Việt Nam luôn, toàn ăn thịt thôi. Con ăn đây, đi. Đây có mấy miếng bánh mì mọi người. Cái này mềm hay này. Ô, bánh mì cứng quá hả? Anh nướng nó bị cứng luôn. Nóng quá. Ăn không con? Đợi gà nguội mẹ cho mình ăn thử miếng này. Thử thôi chứ không phải ăn thật đâu. Đó. Ô rơi con. Không sao. Thôi, chắc là bố phải dọn thôi. Không dọn bà không ăn đâu. Không dọn bà cúi xuống bà lấy. Rồi. Ở trên lớp đó mọi người, tại vì bạn nào mà làm rơi đồ ăn á là bạn đó phải nhặt lên. Thế nên ở nhà hắn làm rơi đồ ăn, hắn cứ bắt buộc hắn phải nhặt lên. Giấy. Nè bố ơi. Cho con. Đấy. Một bữa ăn còn mì chắc tốn khoảng 200 tờ giấy rồi. Cái là ăn nó không có còn giòn nhưng mà cái vị thì ok. Tại mình làm bằng cái nồi này nó không giòn được. Phải nướng bằng cái nồi. Mỗi lần bật lò nướng lên nền nhà ấy nó hơi mất thời gian. Thế nào? Hùng dùng mua cái nồi à? Mình đợi mẹ chút nhất mình xé ra nguội nhé. Nó giống như chicken nugget đấy. Cũng y hệt như chicken nugget đấy hả? Nhưng mà nó to. Một cái strip này nó bằng khoảng tầm 3 miếng chicken nugget mọi người. Tức là cái này là tương đương với khoảng tầm 60 miếng. Nó đừng bóc tay quá. Ngon. Ăn ớt phải lấy. Nhớ. Dạ.
Ngon quá hả? Cái sốt của nó có vị ngọt ngọt mọi người, hơi nó dễ ăn lắm. Sumi, Sumi. Yes, papa. Eating sugar. Đây thì cắt đôi ra cho con nguội cho con dễ. Đây hả? Con thổi nè. Thổi. Dạ không hả? Không. Mình thôi, tôi để mẹ ăn. Thế con ăn cheese đi. Đúng rồi. Mẹ múc cho. Cái này hơi khó múc. Xui mình cầm muỗng buồn cười quá. Đây nước của con này, nước nè. Hà ăn thêm tương ớt nữa. Ủa ba chỉnh lại chút giùm em cái hơi tối. Wow, okay. Mọi người nhìn thấy sao? Sáng chưa? Sướng lắm. Mẹ Long. Cô chú biết Sumi ăn cái món gì không? Lại là nuôi với lại phô mai cô chú ạ. Nuôi với phô mai. Đi học cái món này em hay ăn luôn. Thì thằng ở nhà cũng hay cho em ăn. Con nít bên này nghiện phô mai luôn mọi người. Cũng tại từ bé đến lớn em thấy cô giáo toàn bạn ăn phô mai không. Anh có nước dứa này em có uống không? Nước của con này. Uống không? Mọi người gắp tự nhiên vào nhá. Đừng làm khách. Nước của con đó. Cái mặn mì tếu à. Ăn được nhiêu ăn. Sáng làm bình sữa. Sáng làm bình sữa 200ml rồi. Mà ăn được nhiêu ăn không? Gắn nha. Bị ăn cầm lem á. Con nít mà không cảm được ngon hả? Con gà không? Nhìn mẹ ăn. Bánh mì hơi cứng này à? Cứng lắm. Cứng lắm con nè. Không ăn cho đỡ mập. Con ơi, ăn thì ăn không phá nhá. Mày xúc đi. Xúc đi. Ồ, thì ra hắn đợi mẹ xúc ấy hả? Hắn không xúc được rồi. Hôm nay không hào hứng chứ, mọi hôm hắn mà hào. Bảo sao bảo chiều hôm qua ăn hết một hộp to đùng. Hôm qua là thấy ngon á. Hôm nay có ăn lại mới không thấy ngon nữa đâu. Ý là ăn lại món này thôi chứ cái này hào khui hộp mới cho em á. Nó Hà bận nó thi thoảng cứ phải mua một số cái đồ ăn nhiều và để em Sumi không cho em lựa chọn đó, thì ăn cái gì thì ăn. Ở bên đây chả hiểu làm sao mà nó cứ bận rộn, chả có thời gian trống mọi người. Thầy nhiều lúc ước nhiều lúc bảo sao nghĩ như các bạn đấy, thôi về Việt Nam có bố có mẹ trông em Sumi đỡ đi, thi thoảng còn hai vợ chồng được đi chơi hả? Có ông có bà là thi thoảng hai vợ chồng đi chơi riêng thoải mái. Thời gian hẹn hò. Ở bên này hai vợ chồng Hùng cả hàng tháng rồi chả được đi chơi ở đâu cả. Đi đâu phải bê cũng phải Sumi. Đi đâu phải bê Sumi đi. Còn em Sumi mà đi học thì hai vợ chồng lại đi làm. Nếu như em không làm em làm thì anh lại phải đi chợ.
Anh làm thì em lại phải đi chợ. Các bạn còn cứ thắc mắc là nhà mình sao ăn nhiều như vậy luôn. Mỗi lần nào cũng thấy đi chợ. Mỗi lần đi chợ toàn thố không. Đâu phải tại nhìn một lần đi thấy nhiều vậy thôi chứ. Mọi người có nhớ là mọi người đi chợ cho buổi trưa hoặc buổi tối đúng không? Là đã xách mấy túi giấy bóng rồi đúng không? Xách mấy bịch giấy bóng rồi. Nhà Hồng đi chợ cho 1 tuần cơ mà. Thế nên nó sẽ mỗi ngày là khoảng 2 hoặc 3 túi. Xong lại còn đồ ăn vặt có nguyên 1 tuần. Các bạn đấy là các bạn chỉ ăn cơm ở nhà thôi, xong đồ ăn vặt thì các bạn ra ngoài các bạn ăn đúng không? Đây còn phải mua cả về nhà để ăn vặt nữa. Nhìn nó nhiều lắm. Còn giá cả thì mình không phải so sánh được. Tại vì ở bên đây thì nó chênh lệch về mức sống mà. Nhà Hồng nói 1 tháng nhà Hồng đi chợ hết từ 1.000 đến 1.400, tức là từ 20 triệu cho đến 30 triệu. Nói nó nhiều quá so với Việt Nam thôi, nhưng mà nó lại phù hợp so với cái mức tiền mình kiếm ra bên này thôi. Chứ còn đòi mà ở bên này làm ra vài nghìn đô, xong là đi chợ lại giống như Việt Nam hết 2-3 triệu thì gớm mà. Ông có về Việt Nam ông xây biệt thự, ông nào cũng về Việt Nam xây biệt thự đúng không? Ngon không? Ngon đó. Cô chú bảo cái miệng cái muỗng to hơn cái miệng Xuân Mì, nhưng mà cái này là cái em thích nhất. Dễ ăn nhất. Đừng ham mà ăn cái muỗng khác. Ủa, cứ bảo là không thích ăn hết rồi còn gì. Dạ, nói ăn hết cái bảo quan là bà lừa anh chứ. Con lườm đâu, con nhìn. Uống đồ ăn xong rồi. Bây giờ mới thấy ngon thế gì. Đó. Đó sao mà hắn ăn được siêu vậy chứ anh nhìn thấy anh đã thấy ngán thấy béo rồi. Lúc nãy cô chú thấy không? Toàn phô mai béo á. Để một lát nữa còn cái đĩa không đưa cho cô chú xem, cô chú đã thấy sợ rồi chứ còn. Một mình bố đã hết cái tấm gà này luôn á. Không, gà này thì ngon á, thấy mềm ngon. Chứ có đợt này anh mua cái loại mà trong cái bịch mà không phải là hộp. Trong cái bịch giấy bóng nó bán 10 đô. Nó khô á. Tùy loại, tùy nhãn hàng chứ. Mọi người mua cái loại mà có trong hộp giấy á, xong bên trong có bịch á, chứ còn đừng mua cái loại mà chỉ có trong bịch ni lông thôi, thì cái đấy hình như của no name thì ăn nó không ngon. Cái này nó mềm chứ nó không có cứng. Xuân Mì đá chân bố cái gì đấy hả? Cái gì? Bố nói sai cái gì mà con phải đá chân bố hả? Con ngoan, bố bảo con ngoan, nó hư, bố bảo nó hư, chứ còn bố nói sai con gì. Đấy, em ăn xong hết trước hai bố mẹ. Ăn đua là bố thua, Xuân Mì chắc rồi. Rồi ăn phở bố Xuân Mì ai thắng? Bố thắng. Bố tán một phát hết luôn. Mẹ cứ mút. Hết rồi đó. Trời ơi. Con uống nước thì con uống. Hết rồi. Đây đưa bố cho cô chú coi đây. Đây cô chú phải kiểm tra lại thành phẩm của em Xuân Mì. Thành phẩm. Đấy, cô chú thấy không? Nguyên một cái đĩa chi, còn toàn chi trên đĩa như này mà hắn ăn hết. Đó, cô chú vỗ tay đi, cô chú vỗ tay hoan hô em Xuân Mì giỏi quá. Uống nước nha. Lau nhá. Ăn không rửa tay đi. Hùng dạo này nghiện cái nước ngọt dứa đó mọi người. Rồi. Con muốn xuống hả? Đúng rồi. Để một bê xuống nhé. Thế con chào cô chú nào. Con chào tạm biệt cô chú đi. Con chào cô chú đi. Thôi á, thôi chào một lần đi nhỉ. Chào một lần đi thôi. Bye bye đi gió. Bye bye. Đi gió kìa. Đi gió cô chú kìa. Ôi trời ơi, xuống. Bố để lên đây, nếu ăn thì phải leo lên đây, rồi. Lên đây. Con phải lên đây con ngồi. Đấy, mẹ bảo con phải lên đây con ngồi. Nhanh lên. Ăn thì phải vô bàn nhanh lên. Bố bế nào, bế lên. Ui giời ơi, cô chú thấy chưa? Đấy có cái cục thịt này thôi. Nếu như hai vợ chồng mà ăn sáng thì từ nãy giờ chắc phải ăn hết cả tối rồi chứ đừng nói ăn sáng nữa. Mà có cái hắn này thì thực sự là không còn gì để nói. Cô chú biết vụ gì không? Nãy bố Xuân Mì để lượm cái cục dây dưới đất á. Cái cục nuôi nè. Hắn chạy ra hắn thèm hắn ăn. Vẫn còn đang thèm. Đâu ăn giỏi ghê nhỉ. Trộm đứa còn ăn giỏi quá. Còn ăn giỏi hơn bố luôn á. Con mà bảo bố ăn cái này bố chịu.
Không thể ăn được con ạ. Rồi. Đó, mẹ Hà ăn xong bữa sáng rồi. Bây giờ này tại vì Hà hay làm clip tối nên cứ hay quay buổi sáng nha. Bố lấy miếng giấy nha, con để lau mồm. Im ấy nha. Miếng giấy. Sao ăn nữa thì con phải mo mo chứ, dạo này lười không chịu nói nữa nha. Lau mồm theo kiểu quý tộc nhá. Đấy, Sumi đợi Sumi ăn hết nữa là xong rồi đấy. Ăn nốt đi, bỗng còn một miếng nữa bố xong rồi. Chết. Để bỏ ra cho, nè. Vô, lên. Trẻ con mà này nó ăn cái món này quanh năm suốt tháng nữa nhỉ. Wow. Sumi ăn đua với bố. Rồi, muỗng cuối cùng của Sumi nè cô chú này. Đó. To quá. Tận chiến. Bố ăn nữa không? Bố thôi, bố ngán lắm. Bố ăn mười mấy chiếc. 20 chiếc mà còn có 2 chiếc. Sumi ăn hoài không béo, chán á. Thôi không sao nhỉ. Hết rồi. Thôi hết rồi con. Còn một cái nữa kìa. Hết rồi nè. Cảm ơn cô chú và mọi người đã theo dõi video của cả gia đình Hà nha. Chúc mọi người một ngày mới vui vẻ nè. Xin bye bye. Đi giáo cô chú. Bà biết mồm bà dơ, bà chỉ mi giáo ở ngoài thôi.